Chương 22, đánh là thương, mắng là yêu. Trong phòng thí nghiệm nhân học thể chất, hình ảnh hộp sọ ướp xác bí ẩn được hiển thị rõ ràng trên một màn hình, trong khi màn hình bên phải là hình ảnh gương mặt được tái tạo từ phần mềm mô phỏng 2D của người đàn ông vô danh là chủ nhân chiếc hộp sọ đó. Người chịu trách nhiệm quản lý phòng thí nghiệm đang ngồi trước bàn khám nghiệm tử thi, cúi đầu, cẩn thận sắp xếp các mảnh xương của những nạn nhân trong vụ tai nạn máy bay. Trong số các thi thể, hiện vẫn còn 7 người chưa được nhận dạng. Cô biết rằng, có thể một số nạn nhân sẽ không thể trở về nhà với một hình hài nguyên vẹn, thậm chí còn không dám khẳng định liệu các phần xương tìm thấy có đủ để xác định danh tính của cả 7 người hay không. Bởi vì nhiều phần xương đã bị hủy hoại nghiêm trọng do tác động từ lực nổ và rơi máy bay mà vụ tai nạn gây ra. Cũng là một chuyên gia về nhân học pháp y, tiến sĩ Busaya có thể nói đã làm hết sức mình. Vừa chăm chú nhìn những mảnh xương trên bàn, thỉnh thoảng cô lại liếc sang màn hình, nhưng suốt 2-3 ngày qua, cô rất khó để có thể tập trung. Bởi hộp sọ bí ẩn đó cứ mãi ám ảnh tâm trí cô, khiến cô không ngừng chiếu nó lên màn hình, hy vọng qua việc quan sát lặp đi lặp lại này có thể tìm ra điều gì đó. Trong khi Phinia thì cũng không đưa ra nhận xét gì nhiều, có lẽ cô ấy cũng đang suy nghĩ về cách thu thập thêm thông tin, thay vì chỉ dựa vào cảnh sát. Tuy nhiên, Bua không muốn nghĩ đến tình huống xấu nhất, chính là nếu ai đó thực sự cố ý mang phần thi thể này bằng cách bất hợp pháp. Đặc biệt là khi xem xét sự biến dạng và gãy xương hàm dưới nghiêm trọng, thì rất có thể người đàn ông này đã từng bị bạo hành trước khi tử vong. Thông thường, xương hàm dưới không dễ bị gãy hoặc biến dạng trừ khi chịu lực tác động mạnh hoặc va đập nghiêm trọng. Hơn nữa, khi sử dụng phần mềm tái tạo khuôn mặt, Bua nhận thấy có vết gãy ở bên trái xương hàm dưới đã làm xương lệch khoảng 1 cm. Mặc dù sự biến dạng này có thể xảy ra trong quá trình vận chuyển, nhưng khả năng người này bị tấn công và tử vong trước đó cũng không thể loại trừ. Nghĩ đến đây, Bua thở dài, bất kể hộp sọ xác ướp này được tạo ra vì mục đích gì, rõ ràng nguồn gốc của nó không hợp pháp. Có lẽ đây chính là minh chứng cho câu nói mà giáo sư của cô từng nhắc đến. Ngay cả khi sự yên nghỉ của người chết cũng bị tước đoạt, thì loài người chúng ta đã trở thành thứ gì rồi? Tiến hóa cao hơn các loài khác nhưng lại chỉ dùng điều đó để làm tổn thương nhau. Thật đáng buồn. Cố gắng tập trung trở lại, vị trưởng phòng thí nghiệm vẫn tiếp tục công việc nhận dạng các nạn nhân trong vụ tai nạn máy bay. Bua nhặt lên một mảnh xương chậu chưa xác định danh tính để đo đạc, quan sát góc khớp MU ở hai bên liệu có lớn hơn 90 độ hay không để xác định giới tính. Theo quan sát, đây là xương chậu thuộc về một người phụ nữ. Trên chuyến bay này có 3 hành khách nữ, một người đã được nhận dạng tại hiện trường nhờ thi thể còn nguyên vẹn và gương mặt dễ nhận diện, còn lại 2 người chưa được xác định. Vấn đề là, hiện trường chỉ tìm thấy một mảnh xương chậu nghi là của phụ nữ, điều này có nghĩa là ít nhất một người sẽ không thể trở về nhà với hình hài nguyên vẹn. Thực tế này khiến Bua cảm thấy bất an, nhưng cô hiểu rằng công việc của nhân học pháp y vốn là như vậy, rằng có đôi khi những phát hiện sẽ khiến người ta cảm thấy nặng nề hơn là nhẹ nhõm. Sau khi đo đạc góc và kích thước xương chậu, chụp ảnh và lưu hồ sơ, Bua tiếp tục kiểm tra xương cánh tay trên. Kích thước của xương cánh tay này khá to và dài. Qua quan sát, Bua đoán đây là xương thuộc về một người đàn ông cao lớn. Nhưng, điều khiến cô băn khoăn nhất vẫn là, tại sao hộp sọ xác ướp lại xuất hiện trên chuyến bay đó, và thậm chí có thể nói câu hỏi này cũng khó hiểu như nguyên nhân của vụ tai nạn máy bay vậy. Mặt khác, nếu hộp sọ này được mang lên máy bay, thì các phần còn lại của thi thể đã đi đâu? Phinia từng đề cập rằng, nếu liên quan đến buôn bán bất hợp pháp, toàn bộ thi thể thường sẽ có giá trị cao hơn rất nhiều, thậm chí gấp 10 hay 20 lần so với từng phần xương riêng lẻ. Thông thường, không có người bán nào sẵn sàng chia và bán lại. Vì điều này sẽ gây ra sự sụt giảm đáng kể về giá trị cổ vật. Nhưng, ai lại điên rồ đến mức mang nguyên một thi thể lên một chuyến bay quốc tế kia chứ? Trong lúc Bua đang mải mê suy nghĩ, thì người cô vừa nghĩ đến bỗng bước vào với vẻ mặt nghiêm túc, tay cầm vài tờ tài liệu. Phinia chăm chú nhìn tài liệu trong tay, vừa đi vừa đọc, gần như không ngẩng đầu. Có chuyện gì mà cô lại chạy xuống đây vậy, sếp? Bua hỏi. Cảnh sát có thông tin nào mới không? Không có gì mới cả. Bua trả lời, dù sao tôi cũng không kỳ vọng họ sẽ cho chúng ta biết nhiều. Cuộc điều tra vẫn đang được diễn ra, còn về thông tin tái tạo khuôn mặt người đàn ông vô danh, hiện cũng chưa có tiến triển gì. Ngoài ra, hộp sọ xác ướp này cần phải giao lại cho cảnh sát rồi, giờ nó đã trở thành chứng cứ trong vụ án mất tích. Cô có muốn xác nhận lại xem còn gì cần làm nữa không? Nếu không, tôi sẽ xin phép giáo sư trì hoãn việc đệ trình để xử lý cho xong thi thể nạn nhân cuối cùng rồi gửi tất cả đi cùng một lúc. Chẳng phải cô đã làm mô hình tái tạo rồi sao? Nhưng nếu có thể trì hoãn thì cứ trì hoãn đi, để phòng trường hợp cần kiểm tra lại sau này. Phinia nhẹ nhàng nói, tôi vẫn còn để tâm đến mảnh xương sườn có lỗ khuyết đó. Trước khi máy bay rơi, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Bua cau mày nói, cô có thấy dấu hiệu tương tự trên những mảnh xương khác không? Phó viện trưởng Phinia hỏi. Hiện tại thì chưa, tôi đây cũng rất tò mò, nếu hộp sọ xác ướp này ở đây, vậy thì những phần còn lại ở đâu chứ? Đúng vậy, Bua gật đầu tán thành. Sáng nay, tôi có tra cứu một số thông tin về các hành khách trên internet và phát hiện có vài người rất đáng chú ý. Phinia đưa tập tài liệu cho Bua, Bua nhận lấy, rồi chăm chú đọc trong vài phút. Ồ, có doanh nhân và cả thương nhân cổ vật nữa à? Bua nhận xét. Tôi đã nhờ một người bạn tra cứu xem trong tuần xảy ra vụ tai nạn, ở Paris có triển lãm hay hội nghị nào không, để xem liệu những người này có phải đi đến đó bởi vì các sự kiện như thế hay không thì. Phinia ngừng một lát, rồi nói, cô có biết tôi đã nghĩ đến điều gì khi nhìn vào những ngành nghề này và chứng cứ chúng ta thu thập được không? Bua chỉ lắc đầu. Chợ đen. Phinia dựa lưng vào tủ dụng cụ, nói tiếp, khi tôi ở nước ngoài, những người trung gian thường là những người tiếp xúc với tôi đầu tiên. Họ rất thạo tin tức, luôn nhanh nhạy hơn bất kỳ ai. Họ sẽ âm thầm liên lạc, trả giá mua, đôi khi còn rất thân thiết với công nhân tại các công trường. Nếu cô ở đó vài tháng, thì gần như tháng nào cô cũng sẽ nhìn thấy bản mặt họ đấy. Bua chăm chú lắng nghe với ánh mắt tập trung. Có đôi khi, thứ biến mất ở công trường không phải do người ngoài lấy đi. Chỉ cần một công nhân biến mất, thì chắc chắn anh ta đã mang theo thứ gì đó. Nếu những thi thể bị đem ra buôn bán này còn sống, thì có khác gì buôn người đâu chứ? Điều trớ trêu nhất của thế giới này, chính là chết đi rồi lại còn có giá trị hơn cả khi còn sống. Bua lạnh lùng nói, rồi thở dài. Ngay cả người chết rồi cũng không tha. Phinia bổ sung, sau đó chỉ vào mô hình tái tạo hộp sọ của Bua, đây là mô hình cô tái tạo phải không?
Xương hàm dưới lần này được chỉnh lại rồi nhỉ, cô dùng chất liệu gì vậy? Mô cao su, Bô trả lời, và Phinia gật đầu. Thế, đặt trên giá làm gì? Để đó phòng khi có cảm hứng nghệ thuật, tôi có thể tự đi tạo hình khuôn mặt mình muốn. Ha ha, đôi mắt Phinia lập tức sáng lên vì vẻ tò mò. Thật là muốn xem thử đó. Chỉ là để dự phòng thôi, tiến sĩ Phin, giờ tôi đang bận lắm, Bô nói với giọng cứng rắn, đừng có làm ra vẻ hào hứng như thế, cô đã thấy quá nhiều rồi, chắc phải chán lắm rồi chứ gì. Ai bảo tôi chán, Phinia phản bác, việc tái tạo khuôn mặt từ hộp sọ không phải nơi nào cũng có. Giờ mọi người toàn chỉ dùng công nghệ 3D hologram, còn làm thủ công không chỉ đòi hỏi về kỹ thuật mà còn cả sự kiên nhẫn, và đương nhiên là giá trị của nó khác biệt rất rõ ràng. Tôi chỉ học lòm được chút ít thôi, sự thật mới chỉ làm có một lần. Bua khiêm tốn nói, với lại, lâu lắm rồi tôi chưa làm. Tôi sẽ đợi xem đấy. Tôi nghe nói ở châu Âu cổ đại, người ta sẽ dùng những mảnh vụn của xác ướp làm thuốc. Nó có thật không vậy? Bua thản nhiên hỏi trong khi vẫn đang cúi đầu vì bận làm công việc của mình. Là thật đấy, Phinia trả lời, nhưng tôi chưa bao giờ thấy ai thực sự ăn nó. Chỉ từng nhìn thấy một số bức tranh có ghi chép như một hình thức y học trong một số viện bảo tàng thôi. Bây giờ vẫn còn không? Không còn nữa, vì các mảnh xác ướp quá hiếm hoi. Nếu như ngày nay vẫn có thể tìm thấy xác ướp để bán như trước kia, thì chúng chắc cũng đã bị tận diệt từ lâu rồi. Con người quả thực là một loài kỳ lạ, ngay cả xác chết cũng có thể ăn được. Bua nói một cách thờ ơ. Cô là chuyên gia nhân chủng học mà, chẳng lẽ không nhận ra sao? Phinia hỏi, rồi bước đến gần Bua, cùng lúc đeo găng tay vào. Cô có từng nghĩ loài người chúng ta đã tiến hóa đến mức nào, sau cùng là sẽ đi về đâu chưa? Loài người sẽ đi về đâu à? Chừng nào lòng tham vẫn còn tồn tại, thì sẽ không. Tiến hóa chẳng qua là chạy theo lòng tham mà thôi. Từ hàng trăm nghìn hay thậm chí hàng triệu năm về trước, khi loài người chỉ biết nắm lấy cành cây, ngón tay cái còn không thể uốn cong được, thì hiện tại đã biết tính toán, thậm chí còn rất chính xác. Bua nhận xét, nguồn gốc của loài người không phải là sinh vật đơn bào, mà là các loài linh trưởng giống như vượn. Ban đầu, chúng ta di chuyển bằng 4 chân, lưng song song với mặt đất. Thì sau đó đã tiến hóa thành sinh vật đứng thẳng và đi bằng 2 chân, có tầm nhìn 3 chiều. Sự phát triển của não bộ và hệ thần kinh đã đưa chúng ta đến ngày hôm nay. Dù một loại người có tuyệt chủng, cũng sẽ có một giống loài khác tiên tiến hơn ra đời. Thực tế thì, tôi nghĩ chính tham vọng của loài người đã thúc đẩy sự tiến hóa và khả năng thích nghi của chúng ta. Đúng như cô nói, dù trí tuệ tiến hóa vượt bậc, nhưng bản chất con người sẽ lại ngày càng ích kỷ hơn. Đúng, đó là sự thật. Phinia khẽ cười, dường như đồng tình với quan điểm của Bua. Và đó cũng chính là lý do tại sao tôi hiểu được ý định của giáo sư, và quyết định quay trở về. Câu nói này khiến Bua dừng lại, thông qua cặp kính gọng vuông của mình, cô nhìn Phinia thật kỹ. Giáo sư mà biết, chắc sẽ rất vui. Bua nói, một nụ cười nhẹ thoáng xuất hiện trên môi. Kiến thức có thể có được ở khắp mọi nơi, nhưng người coi trọng trải nghiệm hơn danh tiếng hay tiền bạc thì lại rất ít, đặc biệt là trong thời đại ngày nay. Phinia có hơi quay sang nhìn Bua, nói tiếp, nhưng tôi trở về đây còn vì một lý do khác nữa. Cảm ơn cô vì đã trở về, Phin. Bua đột nhiên nói, rồi nở một nụ cười với Phinia. Tôi cũng rất vui vì được trở về. Ánh mắt Phinia dịu dàng nhìn Bua. Lời vừa dứt, cánh cửa đột nhiên được ai đó mở ra, Phang bước vào, tay cầm một tập hồ sơ, phá vỡ cuộc trò chuyện ngắn ngủi giữa hai người. Phin, Phang gọi lớn, em nói cậu đang ở đây, giáo sư thì do không có mặt ở viện, nên tôi cần cậu ký vào cái này. Nói rồi, Phang đưa tập tài liệu cho Phinia, cô ấy tháo găng tay bên phải ra, nhận lấy tài liệu. Cần vay vốn à? Bua cười đùa nói, dùng chữ ký của Phinia bảo lãnh, chắc khoản vay sẽ không quá lớn đâu. Cậu biết cách đùa quá ha, Bua. Phang không do dự đáp lại. Cậu quyết định đi Đức chưa, hay định đến một nơi nào khác, để tôi còn biết đường sắp xếp. Phinia vừa cúi đầu xem tài liệu vừa hỏi, rồi sờ vào túi của mình mới phát hiện không mang theo bút bên người. Cô ấy bèn vỗ nhẹ vai Bua khiến Bua quay đầu lại nhìn cô ấy. Bút, mượn, Phinia ra hiệu về phía cây bút trong túi áo blau trắng của Bua. Tôi đang đeo găng tay, bẩn, Bua nói, khiến Phinia hơi cau mày. Cô ấy tiến tới, tự tay lấy cây bút ra khỏi túi áo của Bua. Hành động thân mật này ngay lập tức thu hút sự chú ý của Phang, đến mức khiến Phang không khỏi nhíu mày. Lần sau có mà tự mang theo bút bên người đi. Bua cảm giảm, mượn bút có một chút, làm gì ki bo thế? Phinia đáp, rồi nhìn quanh tìm một vị trí phù hợp, sau đó cúi xuống ký vào tài liệu. Phang đứng bên cạnh, quan sát sự ăn ý ngầm giữa hai người bạn này, đến mức không khỏi nhìn lâu hơn vài giây. Không đi được, bạn trai không cho đi. Phang trả lời câu hỏi ban nãy của Phinia, giọng nửa đùa nửa thật, nhưng trên mặt lại chẳng có chút vui vẻ nào. Thế thì chọn Đức đi, sang đó rồi sẵn kiếm luôn người mới. Bua đùa cợt gợi ý. Cảm ơn Bua nha, đúng là một lời khuyên mang đầy tính xây dựng, dựng chuyện và phá hoại. Phinia nói với giọng đầy sự châm chọc. Tôi nói Phang, đâu nói cô. Bua không chịu thua liền đáp trả, cô đi bao nhiêu nơi rồi mà cũng có thấy dẫn ai về đâu nhỉ? Thật không, thật sự không có ai à? Suy nghĩ cho thật kỹ đi rồi hãy nói nhé. Làm sao tôi biết được? Mình thấy sống như các cậu hiện tại thế này cũng hay mà. Phang vừa nghe hai người đấu khẩu vừa xen vào. Như các cậu, ý cậu là như bọn mình á hả? Bua nhận lại cây bút từ tay Phinia, hỏi lại. Ý mình là, xinh đẹp mà vẫn còn độc thân. Phang trêu chọc nói. Đừng có gộp mình chung với Phinia. Bua lập tức phản đối, còn Phinia thì ngay lập tức quay lại, trừng mắt nhìn Bua. Nếu bỏ lỡ anh chàng này, có khi cậu sẽ chẳng còn cơ hội sinh con đó, Phang. Phinia tốt bụng nhắc nhở, nếu cậu thực sự có ý định đó. Có cũng được, không có cũng chẳng sao, thời buổi ngày nay mà. Phang nhún vai, nói tiếp, cũng giống như các cậu, không có con chẳng phải vẫn sống tốt đấy sao? Đã bảo là đừng có gộp mình vào rồi mà. Bua nhấn mạnh lại lần nữa. Mà này, Phang, sao cậu lại bắt chước Phinia vậy? Người ta chẳng qua là chưa tìm được ai khiến bản thân thấy hứng thú thôi. Ồ, thế à? Phinia hỏi lại với giọng thách thức. Cô thật sự nghĩ vậy sao, Bua? Giọng điệu trêu chọc của Bua cùng phản ứng của Phinia khiến Phang tò mò nhìn sâu hơn vào hai người, đồng thời cố gắng hiểu mối quan hệ giữa họ. Tôi chỉ đang nói sự thật thôi, Bua nói. Bốp, cô đợi đấy. Bua tức giận quát sau khi bị Phinia đánh vào vai.
Cô cũng không ngần ngại mà đá vào chân Phinia để trả đũa. Bua, là cô ra tay trước, Bua nói, rồi nhặt cây búa cao su nhỏ bên cạnh, làm động tác như sẵn sàng chiến đấu, còn Phinia thì đứng chống nạnh, chỉ tay phản kích. Dừng lại, mau dừng lại, trời ạ, hai cái con người này, dừng lại ngay. Phang thấy vậy liền lao tới can ngăn, Bua, lùi lại đi. Ai bảo cô ta khiêu khích mình trước chứ? Bua không phục, vừa nói vừa trừng mắt nhìn Phinia. Là cô châm chọc tôi trước đấy, Bua. Các cậu cứ ồn ào thế này, bảo sao người ta cứ hay nói, đánh là thương, mắng là yêu. Phang bỗng chen ngang một câu, khiến cả hai người Phinia và Bua nhìn nhau, sau đó vẻ mặt lập tức có phần ngượng ngùng. Làm gì có chuyện, thương yêu, chứ? Bua lớn tiếng phản bác, cô nhìn Phang một cái sau đó rời khỏi phòng thí nghiệm. Im ngay cái miệng cô lại, Bua. Là tiếng Phinia vọng lại từ phía sau lưng Bua. Chương 23, cậu thích Bua, có đúng không? Tiến sĩ Phinia đứng trước cửa văn phòng trưởng phòng thí nghiệm nhân học thể chất gõ cửa vài lần nhưng không nghe thấy phản hồi. Thấy vậy, cô ấy tự ý mở cửa và phát hiện chủ nhân của căn phòng hiện đang nằm ngủ trên bàn làm việc, mặt vùi vào gối. Trên bàn là chiếc kính gọng vuông và một chiếc máy tính xách tay. Bua vẫn mặc áo blau trắng, rõ ràng là đã kiệt sức. Phinia mỉm cười dịu dàng, sau đó đóng cửa lại, đi thẳng đến ngồi xổm xuống trước mặt Bua. Lúc này đã là giờ tan làm, có lẽ Bua vừa kết thúc công việc nhận diện danh tính và giảng dạy các sinh viên, mới đến mức kiệt sức như vậy. Vị tiến sĩ đến từ Vương quốc Anh nhẹ nhàng đặt một tay lên vai Bua. Sâu nhỏ lười biếng, Phinia khẽ gọi, đến giờ tan làm rồi. Không có một phản ứng gì. Bua, Bua đáp lại một cách mơ hồ, rồi quay mặt sang hướng khác, tiếp tục nằm trên mặt bàn, cho tôi nghỉ một lát nữa đi. Nào, về đến nhà rồi ngủ. Cô đi trước đi, lát nữa tôi về sau. Nói xong, Bua rút thẻ phòng từ trong túi quần ra đưa cho Phinia. Phinia nhận lấy thẻ, nhưng lại đặt nó trở lại bàn bên cạnh chiếc laptop. Cô về trước đi. Này, Bua, sao lại dễ dàng đưa thẻ phòng của mình cho người khác như vậy? Đúng là chẳng biết giữ mình gì cả. Bua lầm bầm một tiếng rồi lại im. Bua, lần này, giọng điệu của Phinia có phần nghiêm túc hơn. Về nhà, ăn xong, rồi cho đi ngủ. Nghe thấy câu nói này, Bua cuối cùng mới chịu ngồi dậy, đôi mắt vẫn còn nhắm một nửa trong tình trạng nửa mê nửa tỉnh. Nhanh lên, tôi đã gọi đồ ăn rồi. Phinia thúc giục, tối nay tôi rất cần một giấc ngủ ngon. Bua ngẩng mặt lên nhìn Phinia, người đã đứng dậy, ánh mắt dường như bày tỏ sự cầu xin, ngày mai hẵng đưa tôi đi cùng mà. Tôi có bắt cô làm cái gì đâu. Nghe thấy thế, Bua mới đứng dậy, vụng về tháo từng chiếc cúc của áo blau trắng mà cô đang mặc ra. Được rồi, nào, đến đây. Phinia vươn tay giúp Bua cởi áo khoác, treo nó lên lưng ghế, sau đó lại vén vài sợi tóc ra khỏi khuôn mặt Bua, ân cần lấy kính đeo lên cho cô. Còn cẩn thận điều chỉnh lại vành kính. Phinia nhìn Bua một lát, sau đó chồm tới đặt một nụ hôn thật nhẹ lên trán Bua, Bua thì chỉ mơ hồ ậm một tiếng, Phinia sau đó lùi lại một chút. Mệt à? Vẫn còn buồn ngủ, Bua trả lời như mọi khi. Không khi nào tôi không thấy cô buồn ngủ cả. Gần đây có người làm tôi không được ngủ đủ giấc. Vậy thì đêm nay, tôi để cô ngủ trong vòng tay của tôi nhé. Phinia trả lời. Ai cần cô ôm? Bua lẩm bẩm. Buồn ngủ thế kia mà vẫn còn thích gây sự à? Rõ ràng là cô muốn ôm tôi, cứ thừa nhận đi. Bua, tôi chưa bao giờ chỉ muốn ôm cô thôi đâu. Những gì tôi muốn không chỉ dừng lại ở mỗi việc như vậy. Nói xong, Bua lập tức ngả đầu lên vai Phinia, nhẹ nhàng tựa trán vào vai cô ấy, khẽ gọi. Phinia, cảm ơn cô. Dù thanh âm nghe có vẻ mệt mỏi, nhưng Phinia vẫn rõ ràng nghe thấy được lời cảm ơn ấy. Dù cô ở bên tôi với tư cách gì đi chăng nữa, tôi cũng thực sự rất biết ơn. Câu nói khiến Phinia không tự chủ, theo cảm xúc mà ôm chặt lấy Bua. Dù cô có muốn tôi ở lại với bất kỳ tư cách nào, tôi đều sẵn lòng, Bua à. Phinia đáp lại, đi thôi, về nhà trước đã, để mai rồi nói tiếp. Bua, tiếng gọi của cô bạn thân tên Phang từ phía sau khiến Bua quay lại nhìn, thì thấy cô nàng ấy đang đi về phía mình, cùng chuẩn bị đi đến văn phòng ở tầng 3. Bua vừa cúi đầu đọc một bài nghiên cứu về cấu trúc trục trung tâm và các chi của loài khỉ đuôi ngắn. Vừa kẹp một mô hình hộp sọ khỉ đột với chiếc răng nanh lộ ra dưới cánh tay trái. Có chuyện gì vậy, bạn Hiền? Bua hỏi. Ôi, đồ chơi mới à? Phang nhìn thấy mô hình trong tay Bua mà không khỏi lên tiếng. Hàng mới đến, Bua trả lời, sáng nay mình có tiết giảng về cái này, tiện thể mang cho sinh viên xem. Mà, có chuyện gì không vậy? Sáng nay, sao cậu lại đi cùng Phinia thế? Câu hỏi này ngay lập tức khiến bước chân của Bua dừng lại, cô quay sang nhìn cô bạn thân của mình qua cặp kính gọng vuông, sắc mặt có chút tái nhợt, cảm giác buồn ngủ vừa rồi cũng tức khắc biến mất. Ai nói mình đi cùng Phinia? Bua vờ như bình tĩnh hỏi lại, cố gắng che giấu sự bối rối. Mình hỏi cậu mà, sao lại đổi thành cậu hỏi mình rồi? Phang đáp, mình thấy cậu bước xuống từ xe của Phinia, ngay ở bãi đỗ xe á. Rồi xong, cuối cùng vẫn bị phát hiện, mặc dù đã cố tình đến sớm như vậy. Chắc cậu nhầm rồi, có thể cô ta có chuyện gì mới đi cùng mình đến đây thì sao? Bua, cơ mà sao mình không thể đi cùng Phinia chứ? Bua phản bác lại, khiến Phang lập tức nheo mắt quan sát. Mình thấy gần đây mối quan hệ của các cậu lạ lắm. Luôn nhìn nhau bằng ánh mắt lạ lùng. Ánh mắt lạ lùng, Bua lặp lại, lạ lùng chỗ nào? Cậu giải thích cho rõ xem. Mình thấy Phinia cứ nhìn chằm chằm cậu suốt. Cô ta có thể chỉ là muốn tìm một primer phù hợp để ném vào đầu mình thôi. Bua biện minh, nhưng thanh âm lần này đã có phần không tự chủ mà vô thức yếu đi. Mình lại không nghĩ vậy. Phang nhanh chóng nói tiếp, ánh mắt của cậu ấy lúc nhìn cậu, giống như là muốn ăn cậu vậy. Ăn đầu á? Không phải kiểu ăn, trong ăn đầu hay ăn cơm. Phang nói, mà là kiểu ăn, cậu một miếng ấy. Tối qua chắc cậu ngủ không ngon có đúng không, hay là cậu chẳng ngủ một chút nào? Bua nói xong liền tháo mắt kính ra, giả vờ đưa cho Phang. Cậu đấy, tuổi cũng không còn trẻ nữa, suốt ngày nhìn vào mấy cái dãy ADN ATCG chắc là mỏi mắt rồi. Đây, mượn xài tạm cái của mình đi. Mồm mép của cậu tệ quá đấy, cô bạn thân của Bua nói, đồng thời đẩy lại chiếc kính mà Bua vừa đưa cho. Mình với cậu chẳng phải cùng tuổi à, cậu thì đang đeo kính đấy. Phang vẫn nheo mắt nhìn Bua với vẻ vô cùng ngờ vực.
Cậu đang có chuyện gì giấu mình, có đúng không? Chuyện gì mà gọi là có chuyện? Ví dụ như, cùng đi xe để đến chỗ làm. Cậu nghĩ nhiều quá rồi đấy. Phinia chỉ tình cờ gặp mình trên đường, tiện thể chờ mình một đoạn thôi. Bua vội vàng giải thích, giọng điệu vô tình cao lên một chút. Lúc này chỉ không muốn để người khác biết về mối quan hệ giữa cô và Phinia. Bởi vì cô vẫn còn chưa rõ Phinia cô ấy suy nghĩ về cô như thế nào. Nếu nói không có mối quan hệ rõ ràng thì cũng không hoàn toàn chính xác, phải nói là cô còn chưa biết mối quan hệ này liệu sẽ đi về đâu. Nếu biểu hiện của nó quá rõ ràng, cô sợ rằng bản thân sẽ rất xấu hổ. Nhưng mà, nếu là trước kia, Phinia chắc chắn sẽ đá cậu một cái rồi đi ngay. Phang nói, bởi vì cô nàng này đã quá hiểu về cô bạn thân của mình rồi. Thế thì lý do gì đã khiến các cậu bỗng nhiên trở nên thân thiết như vậy? Ai nói bọn mình thân thiết? Phang, người mà hai người vừa bàn luận đột nhiên từ phía sau gọi lớn, Phinia đi tới, nói với họ, giáo sư đã phê duyệt chi phí gửi mẫu đến phòng thí nghiệm Nhật Bản rồi. Tôi sẽ gửi email văn bản cho hai người sau. Ôi, cuối cùng cũng được phê duyệt rồi, không là phải chịu tốt nghiệp muộn vì sự trì hoãn kinh phí, trong khi phải gửi mẫu đi, rồi đợi kết quả cũng mất thêm mấy tháng nữa. Phang vui mừng thở phào, nhìn về phía hai người bạn cùng khóa của mình, vừa nhìn vừa cười hỏi, thế, hai người các cậu thực sự không có chuyện gì à? Chuyện gì? Phinia ngơ ngác hỏi lại. Không có gì hết, Bua vội vàng đáp, mang theo chút vẻ ngượng ngùng, nói không có là không có rồi mà, sau đó liền bổ sung thêm, hôm nay chỉ vì Phinia tốt bụng mới tiện đường chờ mình đến đây thôi. Thật không ngờ hai người các cậu lại hòa hợp như thế. Dù mình không có con cái cũng có thể yên tâm nhắm mắt xuôi tay rồi. Phang vừa nói, vừa đặt tay lên ngực, làm vẻ mặt thở phào nhẹ nhõm. Ai nói thế? Bua lên tiếng, đồng thời ngẩng đầu nhìn về phía phó viện trưởng đang đứng bên cạnh mình, dường như đang trầm ngâm về cuộc trò chuyện vừa rồi. Không có gì hết, mình và cô ta chẳng có hòa hợp gì ở đây cả. Thôi, mình phải đi rồi, còn một hộp sọ khỉ đột chờ mình đến kiểm tra, còn phải ôn tập chuẩn bị cho bài giảng nữa. Nói xong, Bua vội vã rời đi. Có chuyện gì thế? Phinia quay lại hỏi Phang. Tôi vừa nói chuyện với Bua, rằng sáng nay thấy hai người các cậu cùng đi đến đây. Cậu thấy rồi à? Phinia hỏi. Đúng, ngay tại bãi đỗ xe phía trước tòa nhà viện nghiên cứu. Phang gật đầu đáp, rồi sao nữa? Phinia hỏi tiếp, thế là tôi chỉ muốn biết các cậu có giấu tôi chuyện gì hay không thôi. Vậy, Bua đã nói gì? Cậu ấy nói không có gì hết. Vậy thì không có gì. Trời ạ, rốt cuộc các cậu bị làm sao vậy? Phang tiếp tục hỏi, nếu thực sự hòa thuận rồi, tôi chắc chắn phải cảm ơn trời đất. Sau này tôi không phải đứng giữa nữa, mỗi lần các cậu cãi nhau, tôi chẳng biết đứng về phía bên nào, thực sự mệt mỏi lắm đó. Không phải cậu luôn đứng về phía cô ấy sao? Phinia cười hỏi lại, trước sau gì tôi cũng vẫn luôn bị cho là một kẻ xấu. Trước kia là vậy, Phang thẳng thắn thừa nhận, nhưng giờ cậu đã là cấp trên của tôi rồi, thế thì càng làm tôi khó xử hơn. Mà này, Phinia, Phang hạ giọng, khẽ nói, cậu không nhận ra à? Rằng mỗi lần cậu và Bua ở cùng nhau, cậu có vẻ khác rất nhiều đó. Khác chỗ nào? Dù tôi tốt nghiệp sau các cậu thật, nhưng các cô gái à, tôi nhìn đời cũng nhiều lắm rồi đấy. Phang nói, mỉm cười đầy tự hào, tôi cũng đã quen biết các cậu vài năm rồi. Trước đây, khi chúng ta đi nghiên cứu thực địa, cũng từng ăn từng ở chung với nhau mà. Nói xong, cô nàng đặt tay lên vai Phinia, chỉ cần không phải chuyện xấu, yên tâm đi, tôi sẽ giúp các cậu. Nếu cần gì, thì cứ nói nhé. Chúng ta vào phòng tôi nói chuyện được không? Chỗ này không tiện, Phinia hỏi, Phang gật đầu, sau đó đi theo cô ấy lên tầng 5. Tôi muốn được nghe vài lời khuyên từ cậu. Vào phòng, Phinia ngồi xuống và ra hiệu mời Phang ngồi, Tôi nên bắt đầu từ đâu nhỉ? Cậu thích Bua, có đúng không? Phang hỏi thẳng. Nó rõ ràng đến thế à? Phinia ngạc nhiên thốt lên, gương mặt lộ rõ vẻ không thể tin nổi. Từ ánh mắt của cậu nhìn ra, cứ như thể cậu muốn nuốt chửng cậu ấy luôn vậy. Cái gì mà, không hòa hợp, ngày nào cũng thấy hai người ở cùng nhau, lúc nào cũng thấy cậu lẽo đẽo theo cậu ấy. Tôi đoán cậu không phải là muốn tìm cơ hội đánh cậu ấy đấy chứ? Phang hỏi đùa. Vấn đề là, tôi không biết Bua đang nghĩ gì, cũng chẳng có chút manh mối nào. Phinia nói. Có thể thấy, vừa rồi cậu ấy còn không chịu thừa nhận, rõ ràng đã bị bắt quả tang rồi. Phang phân tích, dù sao cũng có thể hiểu được, nhưng mà tôi nói thật với cậu này, Phinia, cô nàng ấy chỉ cần có điều gì không chắc chắn, tuyệt đối sẽ không chủ động nói ra. Ngoài chuyện ngủ, cậu ấy cũng là người cứng đầu và kiên quyết nhất mà tôi từng biết. Phinia gật đầu liên tục, và rồi cũng chỉ biết thở dài. Đặc biệt là cậu đó, Phinia, hai người suốt ngày ganh đua nhau, Bua lúc nào cũng nghĩ cậu vượt trội hơn cậu ấy, ai mà có ngờ được cậu thực sự động lòng với cậu ấy. Cậu có tin không, dù cậu có nói thẳng ra, nếu cậu ấy chưa sẵn sàng đón nhận, cậu ấy vẫn sẽ không tin đâu. Tôi biết, mối quan hệ giữa tôi và Bua lúc đầu đã có phần ngược đời rồi. Phinia nói, thanh âm có một chút lo lắng và bất an. Cả hai đều muốn làm, con cưng, của giáo sư, ai cũng đều biết chuyện đó. Phang gật đầu, đây là chuyện thường tình trong ngành này mà. Tôi thực sự không biết phải làm sao. Thế, mối quan hệ của các cậu đã tiến triển đến đâu rồi? Phang điềm tĩnh hỏi, Phinia chỉ nhìn Phang, môi khẽ mím lại, không biết phải trả lời sao để không ảnh hưởng đến người trong câu chuyện. Chắc đã tiến triển đến một mức độ nào đó rồi, phải không? Phang như đã hiểu rõ chuyện gì đang xảy ra, và Phinia cũng khẽ gật đầu, vậy các cậu có thường xuyên ở bên nhau không? Chắc là nhiều hơn trước, Phinia mơ hồ đáp. Phang gật đầu, đắm chìm trong suy nghĩ, kể từ khi cậu trở về, tôi gần như thấy các cậu suốt ngày ở cùng nhau. Trước đây, bàn làm việc chỉ cách nhau một cánh tay, các cậu còn ngồi quay lưng vào nhau, mỗi người chiếm một góc phòng, như những võ sĩ chờ đợi trận đấu tiếp theo. Còn bây giờ thì, dù văn phòng các cậu cách nhau tận mấy tầng, tôi hầu như lần nào cũng nhìn thấy các cậu đi cùng nhau, chẳng còn thấy các cậu quay lưng lại như trước kia nữa. Trong phòng thí nghiệm, văn phòng, phòng họp, đặc biệt là cậu đó, Phinia, lúc nào cũng để mắt đến cậu ấy. Cậu sao quan sát kỹ thế? Trừ khi bị mù, không thì ai cũng đều nhìn thấy hết cả mà. Phang trả lời, nhưng tôi lại cảm thấy Bua có vẻ xa cách tôi hơn trước rồi. Mỗi khi tôi cố gắng nói về chuyện này, Bua đều mơ hồ đáp lại, thậm chí tránh né không muốn nhắc đến.
Trước đây, khi tôi cố tình gây sự để thu hút sự chú ý của cô ấy đều sẽ quay lại nhìn tôi và phản pháo. Philia hít một hơi thật sâu, thở dài, tôi thà để cô ấy dùng xẻng đập vào mặt tôi còn hơn là bây giờ giả vờ như không có chuyện gì và muốn đẩy tôi ra xa, như vậy ít nhất tôi còn cảm thấy dễ chịu hơn. Cậu định nghiêm túc ở bên cậu ấy thật à? Tôi không dám nghĩ nhiều, chỉ sợ rằng cuối cùng người mua chọn không phải là tôi. Giọng Philia trầm xuống, như thể thầm thì, cậu nghĩ tôi nên làm gì đây? Nếu cậu thực sự muốn mối quan hệ tiến xa, thì tôi chỉ có thể nói cho cậu biết rằng, cậu phải mạo hiểm. Phang gợi ý, cậu phải hành động, ủng hộ cậu ấy và, Phang dừng lại một lát, suy nghĩ, tôi không biết cậu có nghĩ xa đến thế không? Nhưng nếu một ngày cậu thực sự hiểu ra, thì hãy yêu cậu ấy bằng cả trái tim mình. Yêu cô ấy, đúng, Phang gật đầu, phải hiểu cậu ấy, tin tưởng cậu ấy, đặc biệt là công nhận năng lực của cậu ấy. Cậu ấy luôn cảm thấy mình thua kém cậu về vấn đề này. Câu nói của Phang khiến Philia chăm chú nhìn. Thực ra, tôi đã công nhận cô ấy từ lâu rồi, Philia nói, trước đây, tôi chưa bao giờ nghi ngờ khả năng của Bua, thậm chí còn sợ cô ấy sẽ giỏi hơn tôi. Cho nên cậu mới không ngừng tìm cách gây sự với cậu ấy đó hả? Chắc vậy, Philia thừa nhận. Vậy thì hãy để cậu ấy thấy sự chân thành của cậu đi, đừng chỉ nói suông. Phang nhắc nhở, hãy nhớ rằng, các cậu ban đầu không phải là bạn bè, mà là đối thủ cạnh tranh. Một người cầm xẻng, người kia cầm cuốc, đối đầu nhau, cố gắng vượt lên trước đối phương. Mối quan hệ của các cậu từ lúc bắt đầu cho đến hiện tại, đều chỉ là sự thiếu tin tưởng và cảnh giác, đặc biệt là đối với Bua, người luôn cảm thấy bản thân thua kém đối phương. Cậu ấy có thể còn nghĩ rằng cậu bất ngờ đối xử tốt với cậu ấy là vì một mục đích nào đó. Sợ cậu chỉ muốn làm cậu ấy lơ là rồi bỏ rơi cậu ấy. Cậu hiểu ý tôi chứ? Cũng không ngạc nhiên lắm khi, Philia ngẫm nghĩ rồi nói tiếp, khi Bua nói tôi là một đứa trẻ bướng bỉnh, lúc muốn thì chiếm hữu cô ấy, không muốn nữa thì rời đi. Vì cô ấy luôn nghĩ rằng tôi cuối cùng rồi cũng sẽ bỏ đi. Cái cô nàng đó suốt ngày chỉ biết có ngủ, thần kinh rối loạn rồi. Phang gật đầu, hoặc là tìm chỗ ngủ, hoặc là như một kẻ điên suốt ngày lý luận, thật không biết phải làm sao với các cậu nữa. Trước đây thì các cậu cãi nhau ầm ĩ, giờ thì hay rồi. Vòng đi vòng lại cũng trở về thành hai người hấp dẫn nhau. Cơ mà cậu ra nước ngoài lâu như thế, sao lại xa vào lưới tình của cậu ấy được hay vậy? Phang lẩm bẩm, ngay từ đầu, tôi đã nhìn ra rồi. Cứ hay lén nhìn qua nhìn lại, vừa rồi tôi hỏi trực tiếp Bua, cậu ấy còn ngập ngừng không chịu thừa nhận. Đừng nói cho Bua biết tôi đã nói chuyện này với cậu đấy nhé. Philia nghiêm túc nhìn Phang nói. Sao, sợ cậu ấy biết à? Hay là cậu đã yêu cậu ấy nhiều quá rồi chăng? Tôi nhìn là biết ngay, cậu nhìn cậu ấy như thế đấy. Lời của Phang khiến mặt Philia nóng dần lên. Mà này, Philia, cuối cùng luật nhân quả cũng không trừ một ai ha. Cái nút thắt cậu tự buộc thì giờ tự mình giải quyết đi, đừng để nó ngày càng thắt chặt hơn, hãy chân thành mà giải quyết nút thắt trong lòng cậu. Phang tiếp tục nói, đây là cái giá cậu phải trả cho những gì đã gây ra với cậu ấy. Phải dùng sự chân thành và thời gian để đổi lấy niềm tin của cậu ấy. Philia nghiêm túc gật đầu. Thật lòng mà nói, với tư cách là bạn, cậu có từng cố ý làm khó cậu ấy không? Tôi thừa nhận là trước đây đã làm một số chuyện không tốt, giọng Philia thể hiện sự thành thật, nhưng bây giờ mọi thứ đã khác. Mỗi lần nhớ lại những chuyện tôi khiến Bua tổn thương, tôi đều cảm thấy vô cùng áy náy. Vậy cậu đã xin lỗi cậu ấy chưa? Xin lỗi, Philia nhíu mày hỏi. Đúng, xin lỗi, nhận lỗi về những sai lầm trong quá khứ, nói với cậu ấy rằng cậu không còn là Philia của trước kia nữa. Đừng quên, hồi đó cậu đã khiến Bua bị điều tra đạo đức vì đạo văn trong học thuật đấy. Đó là một sai phạm nghiêm trọng đặc biệt ở trường chúng ta, một khi xác định có lỗi, sẽ bị đuổi học ngay. Bây giờ cậu ấy còn có thể nhìn mặt cậu, đã là một kỳ tích rồi. Phang giải thích, lời xin lỗi không phải là sự yếu đuối, mà là tôn trọng đối phương. Thừa nhận cảm xúc của cậu ấy còn quan trọng hơn cả sự tự trọng của chính bản thân mình. Cậu hiểu chứ? Tôi hiểu rồi, cảm ơn cậu, Phang. Philia sau đó nhận ra bản thân chưa bao giờ chân thành xin lỗi Bua. Nghiêm túc mà nói thì, vòng vo mãi cuối cùng vẫn tìm kiếm nhau, biết bao nhiêu cơ hội ở nước ngoài, sao cậu không gặp cô gái nào khiến cậu rung động đi? Có lẽ không, Philia nhún vai, chắc do tiếng Anh của tôi chưa đủ trôi chảy. Vậy mà cậu lại thích Bua, người suốt ngày chỉ biết có ngủ à? Ôi trời ạ, nếu giáo sư mà biết, chắc sẽ vui đến mức nhảy cẫng lên mất. Hơn nữa, các cậu còn là những cô học trò được giáo sư yêu thích kia mà, Phang hào hứng nói lớn, chỉ cần có chuyện gì, cứ việc nói. Giáo sư sẽ cố hết sức giúp cho bằng được, vì thế cho nên, đừng làm giáo sư và bọn tôi thất vọng đấy nhé. Cậu quá lời rồi, giáo sư quan tâm tất cả học trò mà, Philia đáp. Dĩ nhiên giáo sư sẽ quan tâm hơn đến những người có tiềm năng kế thừa sự nghiệp của bà ấy chứ. Đó là chuyện bình thường mà, Phang nói, mà giáo sư quả thực chọn rất đúng người. Còn về phần tôi, tốt nghiệp xong, liệu có nên đi tiếp con đường này hay không, tôi cũng thực sự không chắc, có đôi khi. Tôi còn nghĩ mình nên thay đổi hướng đi nữa. Đừng vội đổi hướng, về lĩnh vực sinh học phân tử, cậu là chuyên gia bậc nhất đấy. Sẽ có những người trẻ thay thế chúng ta sớm thôi. Phang đứng dậy nói, đừng quên gửi cho tôi email phê duyệt kinh phí đấy nhé, Philia. Thôi, tôi đi kiếm chút gì đó để ăn đây. Hôm nay, tôi còn phải tăng ca để kịp xử lý báo cáo thí nghiệm và tiến độ nữa. Được rồi, cảm ơn cậu, Phang. Cố lên nhé, nếu cậu ấy còn do dự, thì nhân cơ hội này chiếm lấy cậu ấy luôn đi. Tôi thực sự rất ủng hộ các cậu đó, thử nghĩ mà xem, nếu một ngày các cậu chính thức nói chuyện này với giáo sư, chỉ nghĩ đến phản ứng của bà ấy thôi cũng đã thấy vui ngất trời rồi. Chương 24, di chứng của lỗi lầm. Philia bước vào phòng thí nghiệm nhân học thể chất trong tòa nhà viện nghiên cứu, thì thấy trưởng phòng thí nghiệm Busaya đang đứng trước một mô hình hộp sọ mang nhiều nghi vấn. Mô hình được làm bằng cao su màu ngà, sạch sẽ và gọn gàng. Biết có người, nhưng Bua vẫn không quay đầu nhìn về phía vị khách ghé thăm. Trên trán ở chính giữa của hộp sọ có cắm một chiếc đinh trắng, trên đó viết chữ B. Vị trí này được gọi là ấn đường, glabella, điểm nổi bật nhất trên trán, là khoảng cách giữa hai đầu lông mày và nằm ở trên sống mũi của con người. Bua cần đánh dấu ít nhất 16 điểm như vậy trên hộp sọ để xác định độ sâu và độ dày của cơ và mô, rồi mới tiến hành việc tạo hình khuôn mặt.
Những điểm đánh dấu này được gọi chung là điểm đo lường xương, osteometric marker, dùng để xác định độ dày và độ sâu của cơ và mô mềm trên mỗi mảnh xương. Các điểm đánh dấu không chỉ có trên hộp sọ, trên thực tế, các xương khác như xương cánh tay, xương đùi cũng có những điểm đánh dấu tương tự. Được dùng làm chuẩn để quan sát và đo lường. Mỗi xương đều đóng vai trò như một cấu trúc nâng đỡ và là điểm kết nối của cơ bắp, dây chằng, mô. Trên những mảnh xương đã được làm sạch, ta có thể nhìn thấy rõ những dấu vết kéo dài này. Đến khi gặp phải hộp sọ vô danh, cần tái tạo khuôn mặt, thì phải sử dụng những điểm đánh dấu để đặt chính xác các nhóm cơ sao cho phù hợp với đặc điểm chủng tộc và tái hiện lại càng gần với khuôn mặt thật thì càng tốt. Trong những vụ án cần dùng khuôn mặt để xác định nghi phạm, các điểm đánh dấu trên khuôn mặt của các chủng tộc khác nhau sẽ có sự khác biệt. Bên cạnh mô hình hộp sọ còn có một đĩa đất sét dùng để tạo hình. Bắt đầu rồi à? Giọng nói của vị khách đến thăm vang lên từ phía sau, Bua lúc này mới quay lại, gật đầu. Có thể mất khoảng 2-3 tháng, tôi sẽ làm từ từ, không muốn ảnh hưởng đến công việc hàng ngày. Tôi đã làm mô phỏng bằng mô hình 2D rồi, không cần phải làm lại quá nhiều. Hiện tại, tôi chỉ làm cơ bắp sâu nhất thôi. Bua giải thích, có chuyện gì không? Ban đầu có vài chuyện muốn bàn, nhưng còn 1 giờ nữa là hết giờ làm việc rồi, nên tôi đến xem cô làm mô hình này luôn. Không được, có người nhìn chằm chằm, tôi sẽ cảm thấy áp lực. Bua vừa nói vừa vô thức đẩy chiếc kính của mình lên, rồi nhấn vào chiếc máy tính bảng trên tay, màn hình ngay lập tức hiển thị hình ảnh cơ mặt. Có chuyện gì thì cứ nói đi, có thể ngồi yên để xem không? Yêu cầu này của Phinia khiến Bua hơi nhướng mày, sau đó tiếp tục làm việc với nụ cười bất lực trên môi, chỉ là thích xem cô làm việc thôi. Phinia nhảy lên kệ tủ phía sau, nhàn nhã ngồi đó. Chúng ta đã ngồi làm việc cùng bàn 3 năm rồi đấy, Phinia. Đúng vậy, kỳ lạ là trước kia chẳng cảm thấy thú vị như thế này. Phinia khen ngợi với giọng trầm ấm khiến nhịp tim Bua bỗng chốc tăng vọt, da mặt cũng dần nóng lên. Có đôi khi, tôi phản ứng hơi chậm. Bua nghĩ ngợi rồi nói, vậy thôi, hết giờ làm rồi. Bua giả vờ chuyển chủ đề, có vẻ như cô vẫn chưa sẵn sàng để đáp lại ý nghĩa ngầm trong lời nói của đối phương, có sếp ở đây nhìn, tôi không thể nào tập trung được. Nhưng đây là phòng thí nghiệm của cô mà, cô là người quan trọng nhất ở đây đó. Vậy sao cô không đến làm trưởng phòng thí nghiệm luôn đi, có hứng thú không? Đừng có đẩy hết trách nhiệm cho tôi chứ. Ai đẩy, không hề nha. Có khi nào cô tự hỏi xem còn công việc gì mà cô chưa đẩy qua tôi không, Bua? Phinia vừa từ trên kệ nhảy xuống, tay đút vào túi quần, vừa cười nói, từ phó viện trưởng, người hướng dẫn khoa học, giảng viên, việc công bố bài viết đã cam kết, giờ đến làm trưởng phòng thí nghiệm. Cô đúng là nghĩ đến tôi trong mọi việc nhỉ? Cô phải đền bù cho những đêm tôi mất ngủ vì cô biến mất. Bua điềm nhiên trả lời, bây giờ còn cả việc chiếm dụng thời gian ngủ của tôi nữa. Thì công việc mà, phải có chút gì đó đền đáp chứ. Người bị phàn nàn trả lời. Chưa kể, cô còn chẳng xuống phụ giúp tôi xác định danh tính các nạn nhân trong vụ tai nạn máy bay. Phinia, cô thật là chỉ đến đây để đứng trang trí thôi à? Bua chất vấn, cô không biết rằng mình mới là nhân vật chính sao? Phinia phản bác, đây là lĩnh vực chuyên môn của cô đấy, cấu trúc giải phẫu và nhận dạng danh tính. Tôi chỉ là người được giáo sư gọi đến trợ giúp thôi. Câu giải thích này khiến Bua nhíu mày. Chờ đã, Bua ngẩn người, vậy giáo sư đã sớm biết cô sẽ quay trở về. Đúng vậy, tôi không hiểu, Bua như không tin vào tai mình, giáo sư luôn biết cô ở đâu sao? Tôi đã liên lạc với giáo sư 1 năm sau khi tôi đến Anh. Phinia giải thích, lúc đó, tôi muốn xin lỗi và chụp lại lỗi lầm, nên đã giúp huy động quỹ nghiên cứu ở đây. Sao bà ấy không nhắc đến chứ? Ai biết, có lẽ giáo sư nghĩ cô không thích tôi cho nên mới không nói. Vậy mà sau khi mời cô về làm nghiên cứu viên rồi, mọi chuyện đến giờ mới vỡ lẽ. Có phải là món quà bất ngờ khi tôi tốt nghiệp không? Hoàn toàn là xong hết rồi mới báo. Bua cảm giảm, hơn nữa, lúc ở hiện trường, cô cũng chẳng nói năng gì cả. Chẳng lẽ tôi phải đi nói chuyện với cái xẻng à? Phinia đùa, cô còn chẳng thèm nhìn tôi lấy một cái đấy. Vậy lúc ở Anh, cô nói đến đây là chỉ để giúp đỡ thôi à? Đúng, Phinia gật đầu, tôi chỉ đến giúp thôi, vì ngay từ đầu, tôi cũng không muốn làm trái ý giáo sư. Cô ấy nhìn vào mắt Bua, sau đó mỉm cười, dù sao thì tôi đã rất vui vì quyết định quay trở về. Tôi cũng phải cảm ơn cô, vì nếu không có cô, có lẽ tôi đã không thể vượt qua được. Vậy sao, vậy thì tôi không chỉ đến đây để trang trí, vì Phinia tôi đứng yên thôi cũng đã đủ đẹp rồi. Vâng, tùy ý cô, mơ đẹp. Bua vẫy tay, mỉm cười nói, về văn phòng đợi đi, tôi dọn dẹp xong dụng cụ ở đây sẽ gọi cô. Ngày mai nhớ xuống phụ giúp tôi một tay. Được mà, được hết. Gần đây có cổ vật hay di tích nào cần tiếp nhận không? Vào một đêm nọ, trong căn hộ của Bua, Phinia lên tiếng hỏi để phá tan sự yên tĩnh sau bữa tối. Cô ấy dựa lưng vào ghế sofa, còn Bua thì ngồi bên cạnh mở máy tính để chuẩn bị cho bài giảng trong 2 ngày tới. Cái gọi là đồ vật chưa chính thức là gì vậy? Chỉ là những vật chưa được đăng ký chính thức tại viện nghiên cứu thôi. Phinia, người đến từ Vương quốc Anh giải thích. Thế, giáo sư có mượn vật gì đặc biệt không? Không có thứ nào trong số này được đăng ký rồi cả. Phinia nói, khi nào gửi đến đây mới được cấp số hiệu. Ví dụ như, chúng ta mượn bộ xương Homo habilis từ Kenya, dự tính sẽ đến trong vòng 2 tuần nữa, còn mẫu hộp sọ linh trường đặc biệt thì tôi không biết khi nào sẽ đến, đã chờ gần nửa năm rồi. Thực sự là bộ xương Homo habilis sao? Bua hơi ngạc nhiên mở to mắt, Phinia gật đầu xác nhận, uống một ngụm nước. Mượn từ Đại học Nairobi, nơi mà chúng ta hợp tác. Giáo sư có bạn ở đó, nghe nói họ dự định sẽ cử sinh viên sang nghiên cứu thực địa về văn hóa Đông Nam Á vào năm sau. Nhưng hiện tại vẫn chưa chính thức gửi đơn đăng ký. Nói đến đây, Phinia dừng lại một chút, rồi nói tiếp, mà giờ có gì chưa được đăng ký ở trong kho không? Còn một bộ hài cốt của người Neanderthal, đang chờ số hiệu để đặt vào tủ trưng bày. Bua nheo mắt lại, nghi ngờ hỏi, mà cô hỏi cái này làm gì? Muốn làm cái gì à? Cô không muốn biết chuyện về xác ướp đó sao? Phinia hỏi lại, điều đó thì có liên quan gì đến những thứ này? Mượn rồi bán đi, Bua khó tin lặp lại, cái đó thì có liên quan gì đến xác ướp? Cô không tin tôi à? Vậy tôi có thể tin cô không? Câu hỏi bật ra từ miệng Bua khiến Phinia sững sờ một lúc, sau đó là một đoạn ký ức về cuộc trò chuyện giữa cô ấy với Phang cách đây vài ngày.
Bua không tin cô ấy. Phinia không thể phủ nhận sự thật này, và điều đó cũng không phải lỗi của ai. Như cô ấy đã nói với Phang, mối quan hệ giữa cô ấy và Bua ngay từ đầu đã đi sai hướng. Kể từ khi họ gặp nhau với tư cách là nghiên cứu sinh sau tiến sĩ 5 năm trước, câu chuyện của họ có thể nói là một khởi đầu khá kỳ lạ. Phinia chưa bao giờ nghĩ rằng mọi chuyện giữa họ lại thay đổi lớn đến vậy, thậm chí còn vượt ngoài tầm kiểm soát. Cô ấy còn không thể ngờ rằng cảm xúc của mình đối với Bua cũng thay đổi theo. Ai lại có thể nghĩ rằng, một ngày nào đó, cô ấy lại yêu người mà mình luôn coi là đối thủ. Người luôn tranh giành vị trí con cưng của giáo sư, người luôn là tâm điểm trong các lĩnh vực chuyên môn, người luôn cạnh tranh trong các đề tài nghiên cứu và hội thảo học thuật, không ai chịu nhường ai. Mặc dù giữa họ chưa từng có những cuộc xung đột thể xác đến mức đổ máu, nhưng cũng không thiếu đi những lần vung sẻng vung cuốc vào nhau, châm biếm nhau bằng những lời lẽ cay nghiệt, thậm chí còn ác ý tấn công nhau, chỉ để khiến đối phương cảm thấy thất bại và nhục nhã. Suy cho cùng, mối quan hệ của họ ban đầu vốn đã có phần kỳ lạ, nhưng những lần gặp gỡ gần đây lại khiến cho mọi thứ càng thêm rối rắm, thậm chí trong những lần đẩy qua kéo lại, cuối cùng cả hai lại kết thúc mọi chuyện trong tình trạng thân thể không còn một mảnh vải che thân. Phinia nhận thức rất rõ ràng, rằng mối quan hệ giữa cô ấy và Bua đã vượt qua giới hạn của tình bạn bình thường, nhưng cũng chưa đi xa hơn ngoài tình cảm của cô ấy ra. Phinia không biết Bua nghĩ gì về những chuyện đã xảy ra giữa họ, có lẽ Phinia không muốn biết. Đối với cô ấy, chỉ cần Bua không xa lánh mình là đủ rồi. Những khao khát đánh bại đối phương trước đây, giờ đã không còn đáng để bận tâm trong mối quan hệ này nữa. Cô ấy chỉ muốn ở bên Bua, dù là với tư cách gì đi chăng nữa. Nếu Bua vẫn không tin tưởng cô ấy, giống như Phang đã nói, thì cũng là điều khó tránh khỏi. Dẫu sao, cô ấy đã từng khiến Bua nếm trải quá nhiều nỗi đau, nhất là cuộc điều tra đạo đức, Bua đã bị cáo buộc đạo văn kết quả nghiên cứu. Nếu nghiên cứu thành công và được công bố, cuộc điều tra có thể dẫn đến việc thu hồi bài viết. Điều này không chỉ làm chậm tiến độ học tập của Bua, mà còn trực tiếp làm ảnh hưởng đến việc tốt nghiệp của Bua. Nếu không có may mắn, hôm nay cũng sẽ không có danh hiệu tiến sĩ Busaya. Phinia hiểu rằng, những hành động trong quá khứ của cô ấy đang phản tác dụng như thế nào, đến mức trở thành nguồn gốc của sự thiếu tin tưởng và nghi ngờ mà Bua dành cho cô ấy. Phinia không biết phải làm sao để giải quyết triệt để vấn đề lớn nhất trong mối quan hệ này. Có lẽ thời gian mới chính là câu trả lời tốt nhất. Thời gian sẽ chứng minh rằng cô ấy đã không còn là Phinia luôn muốn chiến thắng Bua nữa, mà là một Phinia sẵn sàng làm tất cả mọi thứ vì Bua. Cô ấy đang cố gắng để Bua nhìn thấy điều đó, với một niềm hy vọng mãnh liệt. Rằng Bua sẽ nhận ra sự thay đổi của cô ấy. Tôi không cố ý nói vậy, Bua khẽ nói với vẻ bối rối. Dù cô luôn tự nhủ rằng bản thân không có bất kỳ cảm xúc nào vượt qua ranh giới tình bạn với Phinia, nhưng rõ ràng đó là một lời nói dối, Bua không muốn tiếp tục làm tổn thương người trước mặt như trước kia. Giống như cách hai người đã từng làm tổn thương nhau, ý tôi là... Bua, giọng Phinia trở nên nghiêm túc, thu hút sự chú ý của Bua. Phinia nhẹ nhàng nâng cằm Bua lên, ngón tay cái nhẹ nhàng vuốt qua dưới mắt Bua, dịu dàng nói tôi xin lỗi vì tất cả những gì đã xảy ra. Tôi cũng nên xin lỗi vì cảm xúc trong trái tim mình. Bua đáp, cố gắng tránh né ánh mắt của Phinia, nhưng đã bị tay Phinia nhẹ nhàng giữ lại. Là tôi đã quá nhạy cảm, luôn cảm thấy cô không đáng tin, luôn nghi ngờ, thậm chí để mọi chuyện đi quá xa, cảm giác như tôi đang lợi dụng cô vậy, Phinia. Cô không cần phải lo lắng về chuyện có lợi dụng hay không, mà hãy dành thời gian để hiểu rõ những cảm xúc của chính mình. Phinia nhẹ nhàng an ủi Bua, khóe môi cong lên tạo thành một nụ cười ôn nhu, ngay lập tức khiến trái tim Bua loạn nhịp. Tôi sẽ chờ cô, chờ đến khi cô sẵn sàng đưa ra quyết định. Tôi không muốn để cô phải chờ đợi quá lâu, Bua thẳng thắn nói, thể hiện sự đấu tranh trong lòng. Tôi cũng không biết cảm xúc này khi nào sẽ mất đi, Phinia, nếu một ngày cô muốn rời đi, cô có thể đi bất cứ lúc nào. Có tin tôi hay không là chuyện của cô, nhưng tôi ở lại đây là quyết định của tôi. Phinia kiên định nói. Phinia, những gì tôi nói đều là sự thật, vậy nên, đừng tìm một ai khác cho tôi nữa. Phinia sau đó lớn giọng, nói, vì tôi sẽ không quan tâm tới đâu. Xin lỗi, Phinia, một giọt nước mắt rơi xuống trên gương mặt Bua, và ngón tay của Phinia đã chờ sẵn ở đó, nhẹ nhàng lau đi vệt nước mắt ấy. Tôi hiểu, bởi vì tôi đã khiến cô chịu đựng quá nhiều tổn thương. Ngón tay cái của Phinia nhẹ nhàng lướt qua đôi môi quen thuộc của Bua, sau đó cúi xuống nhẹ nhàng hôn lên đôi môi ấy. Bua chậm rãi ngả lưng ra ghế sofa, lặng lẽ chấp nhận tình cảm thật của mình dành cho Phinia. Cô biết, cảm xúc của mình đã vượt xa khỏi cái gọi là ranh giới tình bạn, có lẽ là từ đêm đầu tiên rồi. Nhưng, đâu đó một chút lo lắng vẫn quấn lấy trái tim cô, những nghi ngờ xuất phát từ những ký ức trong quá khứ giữa cô và Phinia, khiến cô cảm thấy bất an khi giữ đối phương ở lại. Dù tình yêu đã lấp đầy khoảng trống trong trái tim, nhưng tình cảm này vẫn không thể hoàn toàn được thổ lộ và cảm thấy an yên. Bua muốn giải tỏa hết những cảm xúc làm thiếu đi sự tin tưởng đó, muốn loại bỏ tất cả mọi nghi ngờ, rồi mới có thể thổ lộ với Phinia. Bởi cứ mỗi lần Phinia cố gắng mở lời về vấn đề này, Bua chỉ còn biết chuyển chủ đề, nghĩ rằng Phinia có thể sẽ chán nản mà bỏ đi. Có đôi khi thật khó để tin rằng một người như Phinia lại quan tâm đến cô, một người luôn coi giấc ngủ quan trọng hơn tất cả, một người thất bại, không thể so sánh với Phinia tài năng. Cô có mượn mô hình Neanderthal không, có thể cho tôi mượn không? Phinia thì thầm bên tai, khiến Bua không thể không bật cười trong làn nước mắt, còn chưa kịp trả lời thì Phinia đã cúi xuống hôn nhẹ lên môi cô. Đi mà hỏi, mẹ của cô đi. Bua cười đùa đáp, đây không phải chuyện tôi có thể quyết định. Bua vừa dứt lời, Phinia liền cúi xuống hôn nhẹ vào cằm Bua. Cô muốn làm gì vậy? Chỉ là muốn biết, ngoài nạn nhân của vụ tai nạn máy bay ra, còn có ai có thể có liên quan đến chuyện này nữa hay không? Nếu chúng ta chỉ chờ cảnh sát điều tra, có lẽ tiến độ sẽ rất chậm. Chỉ bằng tự làm luôn. Hơn nữa, những thông tin chúng ta thu thập được, có nhắc đến thương nhân và các nhà buôn đồ cổ. Tôi nghĩ chúng ta nên thử xem liệu có thể tìm được manh mối gì từ họ hay không. Thực tế thì, nếu tìm được vật phẩm có liên quan đến Ai Cập cổ đại, có thể sẽ thu hút sự chú ý của họ nhiều hơn. Nhưng nó có phải là ý tưởng tốt không, Phinia? Tôi đang nghĩ cách đối phó tốt nhất. Phinia nghiêm túc trả lời, từ hộp sọ mà chúng ta phát hiện, nếu lại có ai bị tổn hại hoặc thậm chí tệ hơn nữa thì... Tôi không muốn nói về chuyện đó nữa. Bua cắt ngang lời Phinia, trong khi cổ vẫn đang bị đôi môi của người ấy quyến rũ hôn thêm vài cái nữa.
Phinia sau đó ngồi dậy, Bua cũng ngồi dậy theo, nhưng không thể phủ nhận rằng đây là chuyện có thể xảy ra. Làm những việc như vậy với xác chết, dù lý do là gì, cũng đều trái pháp luật. Vấn đề là, việc tạo ra xác ướp cần xác chết vừa mới qua đời. Vì vậy, tôi không muốn chuyện này kéo dài quá lâu. Tôi có một ý tưởng, có một thứ có thể dùng được, nhưng cô phải tự đi xin phép giáo sư. Bua đề nghị, một con bọ hung. Lấy đâu ra bọ hung? Phinia ngạc nhiên hỏi, đây không phải thứ dễ dàng tìm được mà nhỉ? Hình như có người từng gửi cho viện chúng ta một món quà kỷ niệm vào thời gian đầu sau khi thành lập viện nghiên cứu. Nó rất đẹp, Bua nói. Con bọ hung Bua vừa đề cập là một loài côn trùng có hình dạng giống như bọ cánh cứng. Con vật mà người Ai Cập cổ đại thường chế tác thành những vật phẩm hộ thân, vì họ tin rằng bọ hung có liên quan đến thần mặt trời, được ghi chép lại trong các bức tranh vẽ Ai Cập, sách tử thư hay các tài liệu khác. Có đôi khi còn được đặt trên ngực của xác ướp như một biểu tượng. Tôi đưa ra ý tưởng này không có nghĩa là tôi ủng hộ ý định của cô, Phinia. Bua nói thêm, và dường như cô đã nhận ra ý định của Phinia. Chỉ là để có phương án dự phòng thôi, trước mắt thì chúng ta vẫn nên chờ cảnh sát xác định danh tính người đàn ông vô danh đó đã. Nếu biết được anh ta là ai, có lẽ chúng ta sẽ tìm được thêm manh mối. Hy vọng may mắn sẽ đứng về phía chúng ta, Phinia nói. Tôi cũng hy vọng là vậy, Bua gật đầu, nhưng cô không được tùy tiện hành động một cách liều lĩnh. Nếu không, tôi sẽ báo lên giáo sư đấy. Bua nheo mắt cảnh cáo Phinia. Đã ở tuổi nào rồi mà còn thích đi mách lẻo thế kia? Phinia cười đùa, ở tuổi nào cũng báo. Tôi không muốn có thêm một bà mẹ nữa đâu. Được, tùy ý cô. Bua nhún vai, nhưng lời còn chưa kịp dứt thì đã bị Phinia ôm chặt vào lòng. Chỉ muốn một thứ thôi. Phinia nhẹ nhàng hôn vào má Bua, thì thầm bên tai, Bua. Gì? Tôi không còn là Phinia của ngày xưa nữa. Câu nói này khiến Bua ngẩng mặt lên, nhìn sâu vào mắt Phinia. Tôi sẽ cố tin tưởng cô, Phinia. Bua chậm rãi nói, hy vọng cô biết rằng tôi đang cố gắng loại bỏ những cảm xúc không tốt về cô. Nghe thấy vậy, Phinia sau đó chậm rãi tựa đầu lên vai Bua, khẽ khàng nói. Luôn ở đây chờ đợi cô, Bua.